萧炎为帮助老师药老恢复灵魂力量，带着同了解了前因后果后，萧炎带领同伴力压风雷阁，不战将是决定生死存亡的最终战场。是出手，但还是被其逃脱。Lúc này giữa không trung, chỉ thấy địa chủ hồn điện chậm rãi bước ra khỏi đám hắc vụ, ánh mắt nhìn chằm chằm vào Tiêu Viêm quát. 3 trận 2 hòa, điều này nằm ngoài dự đoán của bản điện, nhưng dù thế nào, kết cục hôm nay chỉ có một mà thôi. Đừng nói hùng hồn quá, cẩn thận lại tự rước nhục vào thân. Năm đó, chính ta đã bắt phụ thân ngươi, đáng nhẽ ta nên diệt toàn tộc, để lại ngươi trong vòng mấy chục năm ngắn ngủi đã phát triển như bây giờ, hôm nay chính tay ta sẽ kết thúc ngươi ở đây. Ta cũng hy vọng hôm nay có thể báo được mối huyết cừu của tộc nhân Tiêu gia. Động thủ đi, hãy để cho bản điện biết được sau khi ngươi gặp kỳ ngộ ở không gian yêu hỏa thì rốt cục đã mạnh mẽ đến mức độ nào rồi. Lời hắn vừa dứt thì bất ngờ, Tiêu Viêm xuất hiện quỷ mị sau lưng. Thấy thế, địa chủ hồn điện ngay lập tức tạo ra màn chắn đón đỡ. Chớp mắt, chỉ thấy Tiêu Viêm sử dụng song chỉ mang theo ngọn lửa tịnh liên yêu hỏa màu phấn hồng phóng về phía đối thủ. Giữa không trung, từng chỉ phong khổng lồ cũng ầm ầm từ trên trời phóng xuống. Thế nhưng, đối diện với song chỉ tưởng chừng như sắp va chạm vào màn chắn, hồn diệt sinh lại bất ngờ thuần di mà kệ công kích ập tới. Sau đó, hắn ta vận lực trực tiếp đánh ra một chưởng, nhắm thẳng vào ngực Tiêu Viêm theo kiểu lấy mạng đổi mạng. Tuy nhiên, Tiêu Viêm cũng nhanh chóng thay đổi thủ ấn, một đòn kinh người tiếp tục phóng ra cùng thủ trảo của lão già kia va chạm. Khi hai đòn đánh vào nhau, từng tiếng ầm ầm kinh người bạo phát, rung động không ngừng tỏa ra xung quanh nơi này. Khi kinh khí tan đi, chỉ thấy trên tay địa chủ hồn điện một vết cháy dài nửa tấc, dù hắn đã kịp rút lui tạo thành hàng loạt tàn ảnh trên không trung. Mang theo cơn lửa giận, cả hai lại lao vào cuộc cận chiến với tốc độ nhanh đến mức vạn người quan chiến chỉ thấy hoa mắt. Giữa không trung, từng quyền liên hồi được Tiêu Viêm và hồn diệt sinh tung ra, mỗi lần hai người đánh vào, không gian lại rung động, từng vết rách không ngừng lan tràn. Vừa đối quyền, cả hai cũng vừa võ mồm hết sức gay gắt. Càng chiến, cả hai lại càng tỏ ra hung hăng và quyết liệt hơn. Chẳng mấy chốc, hàng trăm quyền đã ầm ầm đánh vào nhau mà bất phân thắng bại. Ở phía dưới, cường giả hai bên đang xem chiến cũng nín thở theo dõi, ánh mắt mọi người đang tập trung hết sức gắt gao vào trận chiến. Thế nhưng, cho dù là họ, nhìn màn chiến đấu kinh người với tốc độ khủng bố kia cũng không khỏi kinh hãi tột độ. Cứ như vậy, màn giao phong cận chiến vừa kết thúc nhanh như chớp giật, khiến phần lớn người quan sát chỉ kịp thấy hoa mắt. Cùng lúc này ở phía xa, sau một hồi cận chiến, bất chợt Tiêu Viêm ngẩng đầu nhìn về phía địa chủ hồn điện. Đến đây không nói một lời, Tiêu Viêm hai tay biến đổi thủ ấn nhanh như chớp, một đạo hư ảnh cao ngàn trượng sừng sững hiện ra. Rất nhanh, bàn tay kết ấn, Tiêu Viêm cầm lên một tiếng thét dài thi triển sát chiêu của mình. Theo thanh âm hoàng tuyền thiên nộ chấm dứt, từ miệng hư ảnh khổng lồ, một luồng sóng âm linh hồn kinh khủng quét đi với vận tốc vượt xa ánh sáng. Đối diện với đòn đánh này, địa chủ hồn địa không hề nao núng, hắn vừa lùi lại vừa quát: "Tiêu Viêm, có thể người khác sợ hoàng tuyền thiên nộ của ngươi, nhưng bản địa chủ thì không." Dứt lời, đấu khí đen thẫm từ người hắn bùng phát, hóa thành vô số linh hồn hư ảnh vây quanh thành một trận pháp quỷ dị. Những linh hồn này quỳ sát xuống, đồng loạt phát ra những tiếng hú chói tai. Đến đây, hồn diệt sinh quát lớn: "Vạn hồn chiêu bái!" Dứt lời, vô số luồng âm ba ngưng tụ thành một mũi tên khổng lồ, bắn thẳng vào đạo sóng âm của Tiêu Viêm. Hai luồng sóng âm va chạm khiến bầu trời vang lên những tiếng động xé rách linh hồn, làm hàng loạt cường giả xung quanh phải run rẩy. Sau vụ nổ, đám linh hồn hư ảnh của địa chủ tan biến sạch sẽ, nhưng hắn vẫn bình an vô sự dưới sự bảo vệ đó. Đến đây, Tiêu Viêm cũng nhíu mày khi lần đầu thấy có chiêu thức âm ba đối kháng được với Hoàng Tuyền Thiên Nộ. Hắn nhận ra đối thủ đã đạt đến ngũ tinh đấu thánh trung kỳ, còn địa chủ hồn điện sau khi phá vỡ dư âm cuối cùng, hắn mỉa mai nói: "Tuy ngươi mạnh về mặt linh hồn, nhưng muốn dựa vào nó mà đánh bại bản địa chủ thì quả thật là nằm mơ giữa ban ngày." Nghe vậy, Tiêu Viêm không đáp lời, chỉ khẽ nhếch môi rồi phun ra một ngọn lửa màu hồng phấn. Sức nóng từ ngọn lửa khiến cây cối trên đỉnh Vẫn Lạc Sơn lập tức bốc cháy thành tro. Nhìn thấy ngọn lửa này, sắc mặt địa chủ hồn địa trở nên cực kỳ ngưng trọng. Tiêu Viêm nhìn đối thủ khẽ cười nói: "Đây là lần đầu tiên ta sử dụng Tịnh Liên yêu hỏa đối với kẻ thù, hy vọng ngươi đừng để cho ta phải thất vọng." Nghe thế, địa chủ hồn điện nhìn chăm chăm vào ngọn lửa hồng phấn thản nhiên đáp: "Dị hỏa tuy mạnh, nhưng cũng phải nhìn người điều khiển nó là ai nữa. Hơn nữa, Tịnh Liên yêu hỏa tuy mạnh, nhưng..." Thanh âm hồn diệt sinh còn chưa dứt, bất chợt Tiêu Viêm đột ngột cảm nhận được một luồng dao động kỳ lạ. Hắn nheo mắt nhìn đối phương, nhận ra dường như trong cơ thể của tên địa chủ kia vẫn còn ẩn chứa một thứ gì đó khác. Không kịp suy nghĩ nhiều, Tiêu Viêm âm trầm nhìn địa chủ hồn điện, hai tay kết ấn nhanh đến mức tạo thành những tàn ảnh như hoa sen nở rộ. Hỏa diễm hồng phấn trên đỉnh đầu hắn bay vút lên trời, tỏa ra nhiệt độ kinh khủng, biến cả vùng thiên địa thành một lò lửa khổng lồ. Dưới sức nóng ấy, cây cối trong sân mạch tự bốc cháy. Trên bầu trời, hỏa diễm hồng phấn ngưng tụ thành một chiếc hỏa bàn mang hoa văn của 6 loại dị hỏa mà Tiêu Viêm từng luyện hóa. Tại tâm hỏa bàn, một khối hỏa diễm tinh thể chập chờn phát ra luồng khí tức hủy diệt. Tiêu Viêm trừng mắt, trầm giọng quát: "Phật nộ luân hồi!" Dứt lời, hỏa bàn xoay tròn, từ vị trí trung tâm bộc phát ra một cột lửa đỏ rực. Cột lửa này ban đầu chỉ bằng cánh tay, nhưng nhanh chóng bành trướng lên 10 trượng khổng lồ lơ lửng giữa không trung. Đến khi ngưng tụ toàn bộ năng lượng, Tiêu Viêm chỉ tay về phía địa chủ hồn điện, thúc giục cột lửa bắn thẳng về phía hắn ta với tốc độ như tia chớp.
Chỉ trong nháy mắt, cột lửa hồng quang đã bao phủ lấy thân hình địa chủ hồn điện. Sau khắc đó, chỉ thấy sắc mặt hồn diệt sinh vô cùng khó coi. Chứng kiến đấu khí tiêu tán, sắc mặt địa chủ hồn điện biến đổi, lộ rõ vẻ sợ hãi khi cảm nhận được khí tức nguy hiểm từ hỏa bàn. Nhận thấy đối phương đang kiên trì chống đỡ, ánh mắt Tiêu Viêm trở nên lạnh lùng, hắn tiếp tục biến đổi thủ ấn, quát lớn, luân hồi thúc. Ngay lập tức, hỏa bàn trên không trung đột ngột xoay ngược lại với tốc độ cực cao, tạo ra những tiếng ong ong xé trời. Đồng thời vào lúc đó, cột lửa khổng lồ 10 trượng co rút lại thần tốc, chỉ còn bằng kích thước một ngón tay cái. Ngay sau đó, Tiêu Viêm chớp lấy thời cơ, hàn quang trong mắt lóe lên, hắn quát lớn, luân hồi thúc, lạc luân hồi. Dứt lời, cột lửa nhỏ bé mang sức mạnh hủy diệt lao vút đi như tên bắn, oanh kích thẳng vào mi tâm địa chủ hồn điện. Một tiếng nổ kinh người vang dội, hỏa diễm bùng phát khuếch tán dữ dội, khiến các cường giả đấu thánh xung quanh phải ra xa. Chớp mắt sau, khi năng lượng khủng bố tan dần, chỉ thấy hồn diệt sinh đã đơ người. Thấy thế, sắc mặt Dược lão của mọi người đang quan chiến ở phía dưới vui mừng khôn xiết. Còn Tiêu Viêm, ánh mắt anh ấy vẫn đầy cảnh giác. Giữa lúc mọi người tưởng thắng bại đã phân, một tiếng phốc nhẹ vang lên từ trong đám lửa đang cháy rực. Từ trung tâm vụ nổ, một bóng đen mờ ảo bước ra, kèm theo đó là một cỗ hấp lực kinh hồn nuốt chửng toàn bộ ngọn lửa hồng phấn vào trong. Trước sự sững sờ của đám đông, địa chủ hồn điện bất ngờ tỉnh táo lại, hắn nở nụ cười cổ quái, chép miệng đầy vẻ thèm thuồng nói: hương vị của Tịnh Liên yêu hỏa quả nhiên là rất ngon, nhưng đáng tiếc đây không phải là bản nguyên chi hỏa, quả thật muốn thử xem bản nguyên chi hỏa của Tịnh Liên yêu hỏa sẽ có mùi vị như thế nào. Lời vừa dứt, trong đôi mắt hắn, những tia hắc viêm quỷ dị bắt đầu thẩm thấu ra ngoài, cắn nuốt năng lượng thiên địa. Vừa hấp thu, hắn vừa cười sướng nói: không thể tin được phải không, người có Tịnh Liên yêu hỏa, nhưng bổn tọa còn có loại dị hỏa hùng mạnh hơn. Dứt lời, hắn nhấc tay lên, một đoàn hắc viêm cuồn cuộn hiện ra, ngưng tụ thành hình một khuôn mặt đang há miệng thực hiện lực lượng thôn phệ. Nhìn thấy ngọn lửa màu đen này, đồng tử của Tiêu Viêm co rụt lại, hắn thốt lên đầy kinh ngạc nói: bài danh đệ nhị trên dị hỏa bảng, hư vô thôn viêm sao? Phía dưới, ngay cả Dược lão cũng mất bình tĩnh, khuôn mặt hiện rõ vẻ khiếp sợ quát: hư vô thôn viêm, điều này làm sao có thể? Hắn thu phục được hư vô thôn viêm bằng cách nào? Thấy vậy, địa chủ hồn điện cười nhạt đắc ý nói: Tiêu Viêm, xem ra nó rất hài lòng với mùi vị của Tịnh Liên yêu hỏa nha, bổn tọa rất ít khi thấy nó lộ ra hưng phấn như vậy. Nghe vậy, Tiêu Viêm cũng dần lấy lại bình tĩnh, đôi mày nhíu lại rồi chậm rãi lắc đầu đáp: thứ dị hỏa này cũng không phải là hư vô thôn viêm chân chính. Nếu như thứ hỏa diễm này của ta không phải hư vô thôn viêm, vậy người hãy giải thích cho ta một chút, nó là cái gì? Hắc viêm này có lực lượng thôn phệ quả thật là thứ hư vô thôn viêm sở hữu, thế nhưng dường như rất yếu, thứ này chính là tử hỏa của hư vô thôn viêm phải không? Vừa nghe đến hai chữ tử hỏa, ánh mắt của địa chủ hồn điện khẽ biến đổi. Thấy thế, Tiêu Viêm lập tức nắm bắt được sự dao động đó, ngầm khẳng định suy đoán của mình là chính xác. Đến đây, anh ấy cao giọng nói: đừng lừa người, đây chỉ là một dạng phân thân được phân tách từ bản nguyên chi hỏa mà thôi. Nghe vậy, hồn diệt sinh đáp: mắt nhìn của ngươi cũng không tệ, nhưng cho dù là tử hỏa, dùng để thu thập ngươi cũng là quá đủ rồi. Dứt lời, hắn nhấc tay để hắc viêm hình mặt người cắn vào ngón tay mình, hút lấy đấu khí. Chớp mắt, sắc mặt hắn ta liền tái nhợt, nhưng ngọn lửa đen lại bành trướng dữ dội lên hơn trăm trượng, bao phủ cả bầu trời. Đến đây, địa chủ hồn điện thanh âm lạnh lùng vang lên quát: thôn viêm đại nhân, lấy mạng hắn đi. Lời hắn vừa dứt, hắc viêm phát ra tiếng kêu quái dị, xuyên qua hư không nhanh như quỷ mị và tạo ra một nhà giam màu đen vây chặt lấy Tiêu Viêm. Chớp mắt, khuôn mặt hắc viêm khổng lồ hiện ra ngay trước mặt hắn, cười lên bé nhọn nói: mỹ vị thật ngon, bé ngoan để ta thôn phệ đi. Dứt lời, một lực lượng thôn phệ kinh khủng bùng phát. Đúng lúc Tiêu Viêm chuẩn bị ra tay áp chế thì hỏa diễm màu hồng phấn trong người hắn đột ngột tuôn ra, hóa thành hỏa anh Tiểu Y bé bằng bàn tay. Lo sợ Tiểu Y bị nuốt chửng, Tiêu Viêm gấp gáp hét lên nói: Tiểu Y, mau trở lại. Nhưng Tiểu Y chỉ lắc lắc cái đầu nhỏ, khuôn mặt non nớt tràn đầy vẻ tức giận. Nó hét lên một tiếng y oa, sau đó thân hình nhỏ bé của nó bùng nổ, khuếch tán thành một biển lửa hồng phấn ngập trời, phá tan nhà giam của hắc viêm trong chớp mắt. Ngay sau đó, biển lửa này bất ngờ nghịch chuyển, hóa thành một lồng giam khổng lồ vây khốn ngược lại khuôn mặt đen quỷ dị kia. Là một hỏa diễm chi linh, Tiểu Y phát huy toàn bộ uy lực mà ngay cả Tiêu Viêm cũng không sánh bằng. Hư vô thôn viêm tử hỏa kinh hãi, nó bộc phát lực lượng để thôn phệ hỏa diễm hồng phấn, nhưng mọi nỗ lực đều vô dụng. Đến đây, không thèm để ý đến lực lượng thôn phệ của đối phương, Tiểu Y điều khiển hỏa diễm ngưng tụ, biến mình thành một hỏa anh khổng lồ, ngang ngửa với khuôn mặt hắc viêm. Trước những ánh mắt kinh ngạc của đám đông quan chiến, Tiểu Y lao đến đuổi theo hắc viêm, muốn há cái miệng và cắn lấy nó. Thấy thế, hư vô thôn viêm thét lên thê lương rồi bùng vẫy, chốt toàn bộ hắc hỏa về phía đối thủ để tìm cơ hội bỏ chạy. Tuy nhiên, Tiểu Y vẫn thản nhiên đuổi theo, trên người bao phủ một lớp giáp tinh thể màu phấn hồng, bởi vậy đối thủ không thể thôn phệ nó. Tiểu Y siết chặt nắm tay, liên tiếp nện những cú đấm nghìn cân lên khuôn mặt to lớn kia. Mỗi đòn đánh đều mang theo hỏa diễm phấn hồng xâm nhập vào bên trong, khiến hắc viêm dần dần tan rã. Đến đây, khuôn mặt hư vô thôn viêm lộ rõ vẻ kinh hãi, nó nhận ra Tiểu Y là hỏa linh biến dị mang sức mạnh của 6 loại dị hỏa. Để rồi rốt cuộc sau một hồi truy đuổi, Tiểu Y cũng bắt được hư vô thôn viêm, khiến hắc viêm hoảng sợ gào lớn: Ngươi dám luyện hóa ta, chán sống sao?
Lời nói vừa dứt cùng lúc đó, địa chủ hồn điện biến sắc khi nhận thấy liên hệ giữa mình và Tử Hỏa đã bị chặt đứt hoàn toàn. Lo sợ mất đi món bảo vật, lão bất chấp việc vừa bị thôn phệ không ít đấu khí, lập tức lao vút về phía lồng lửa trên bầu trời để cứu viện. Nhưng ngay khi lão vừa động, Tiêu Viêm đã xuất hiện chặn đường hỏi: "Địa chủ, chiến đấu giữa dị hỏa, ngươi không cần nhúng tay vào đâu." Nghe vậy, hồn diệt sinh không chậm trễ, lập tức phóng ra công kích mãnh liệt, phóng thẳng về phía Tiêu Viêm. Tuy nhiên, trước mấy đòn công kích đơn giản này, Tiêu Viêm dễ dàng phá tan nó, khiến hồn diệt sinh không thể đi cứu viện cho Hư Vô Thôn Viêm. Cùng lúc đó, Hư Vô Thôn Viêm chỉ biết thét lên thê thảm, rồi nổ tung thành vô số con rắn lửa màu đen, chạy loạn như rắn mất đầu. Đáng tiếc, Tiểu Y vẫn chẳng tha, nó hóa thành vô số bóng ảnh phân ra, đuổi theo mấy con rắn kia, rồi há cái miệng muốn nuốt chửng. Chứng kiến cảnh đó, hồn thiên mạch và hồn ma lão nhân kịch biến sắc mặt, cùng lúc lao ra định giải cứu. Đám người Dược lão cũng không vừa, Tiêu Thần và Đan Tháp lão tổ lập tức chặn đứng hai cường giả hồn tộc, khiến một cuộc chiến nổ ra. Giờ khắc đó, chỉ thấy sắc mặt mọi người dù lấm lem sau cuộc chiến lúc trước, lại tiếp tục va chạm cực kỳ mãnh liệt. Đồng thời vào lúc ấy, các vị đấu thánh của Thiên Phủ Liên Binh cũng đồng loạt vào vị trí, sẵn sàng nghênh chiến. Sau khắc đó, chỉ thấy không khí trên đỉnh Vẫn Lạc Sơn trở nên căng thẳng tột độ. Giữa đám đông, Dược lão quát lớn: "Hồn Thiên Mạch, nếu như hồn điện thực sự muốn khai chiến toàn diện, Thiên Phủ Liên Minh ta cũng không sợ các ngươi đâu." Nghe vậy, hồn Thiên Mạch nheo mắt nhìn quanh, hắn nhận ra nếu khai chiến lúc này, dù thắng cũng sẽ là thảm bại. Kết quả này là việc hồn tộc không muốn. Cùng lúc đó, hồn ma lão nhân thấp giọng hỏi: "Làm sao bây giờ?" Đáp lại, hồn Thiên Mạch quát: "Tất cả về vị trí cũ." Dứt lời, bọn họ lập tức đánh ra một chiêu khiến kình khí nổ tung. Sau đó làm theo lệnh, hai bên phe phái từ từ lùi lại, áp chế bầu không khí dương cung bạt kiếm. Ngay lúc đó, trên bầu trời, Tiểu Y đã phân ra vô số đạo phân thân lao tới và nuốt chửng toàn bộ những con rắn lửa đen của Hư Vô Thôn Viêm vào bụng. Nuốt xong ngọn tử hỏa, Tiểu Y hợp nhất lại, nó vỗ vỗ bụng thỏa mãn cười thích thú, rồi bay nhanh về phía trận chiến giữa Tiêu Viêm và địa chủ hồn điện. Vừa đến, Tiểu Y đã giơ cánh tay nhỏ bé lên, tạo ra 10 đóa hỏa liên xoay tròn quanh thân, rồi chỉ thẳng vào địa chủ nói: "Iwa." Đến đây thì hết tập 198 phần 5 đấu phá thương khung. Liệu rằng tập 199 sẽ có gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!